Việt Nguyễn mến chào tất cả các bạn và anh chị em. Mấy hôm trước mình có đi ra Tân Triều ở Biên Hòa, một nơi trồng bưởi rất là nổi tiếng ở Đồng Nai. Và được một người bạn ở trong gia đình có trồng một vườn bưởi chia sẻ cách chọn những cái quả bưởi vỏ mỏng, tươi ngon và đơn giản nhất. Và Việt Nguyễn có một cái cách, nếu mình chọn nhầm những cái quả bưởi chua và nó bị non á, thì mình sẽ biến nó thành những cái quả bưởi tươi ngọt. Mà cái cách này á, thì mình cũng tình cờ biết được thôi. Trước tiên khi mình chọn mua một trái bưởi, dẫu là nó có bị rụng cuống, mình thấy cái phần cuống nó cũng phải còn tươi. Nếu cái phần cuống bên trên nó héo là cái trái bưởi người bán họ đã để quá lâu. Khi mình chọn mua nó dễ bị hôi ê và nó sẽ không ngon. Cũng như là cái trái bưởi ở bên này. Cái phần cuống ở đây nó bị đen và nó héo như vậy. Tức là cái trái bưởi này hái xuống cũng 3-4 hôm rồi. Hai trái bưởi ở đây, một trái thì màu sắc nó đẹp và nó vàng. Còn một trái bên tay trái của màn hình thì cái màu sắc nó không có đẹp mà nó cũng không có được vàng. Theo anh chị em mình, hai trái này mình sẽ chọn trái nào nè? Bây giờ mình sẽ lấy cái ngón tay, mình sẽ ấn mạnh nó vô trong cái trái bưởi như vậy. Cái cách này là để mình nhận biết được là cái trái bưởi vỏ mỏng hay là vỏ dày. Khi mình ấn mạnh vô mà nó lún sâu như vậy, tức là cái trái bưởi này vỏ nó rất dày. Còn cái trái bưởi bên này, mình sẽ thấy nó có một cái độ đàn hồi cao, mình ấn xuống nó đàn hồi lại liền. Tức là trái bưởi bên này cái vỏ nó sẽ mỏng hơn. Và tiếp theo là cái cách thứ ba, mình sẽ chọn cái quả bưởi. Anh chị mình sẽ lấy cái ngón tay mình búng vô như vậy. Khi mình búng cái ngón tay vô, mình nghe nó bịch bịch, cái tiếng nó không có trong. Để bây giờ Việt Nguyễn lấy trái nhỏ, lấy cái ngón tay búng, anh chị mình sẽ phân biệt được hai trái nó khác biệt như thế nào nha. Cái trái bưởi nhỏ thì cái tiếng nó trong hơn là cái trái bưởi lớn. Khi cái tiếng nó trong như vậy thì cái vỏ bưởi nó sẽ mỏng hơn. Và tiếp theo mình sẽ cầm hai trái bưởi trên tay, mình sẽ so sánh được là cái trái nào nó nặng hơn. Cái trái nhỏ mà nó nặng gần bằng cái trái lớn luôn. Như vậy là cái trái nhỏ này chắc chắn là nó sẽ ngon hơn là cái trái lớn. Mặc dù là cái trái bưởi nhỏ này, cái làn da bên ngoài của nó không có vàng cũng như là tươi đẹp như là cái trái bưởi lớn, nhưng chắc chắn cái phần thịt bên trong nó sẽ ngọt hơn. Để bây giờ Việt Nguyễn cắt cái vỏ ra, anh chị mình xem là nó có vỏ mỏng đúng không nha. Chứ mình cắt cái phần đầu mình mới cắt có chút xíu thôi là nó đã tới cái phần thịt của trái bưởi rồi. Vỏ mỏng, không có quá dày. Cái vỏ mỏng như vậy là nó tạm ổn rồi. Cái trái bưởi này nó sẽ ngọt hơn. Lý do là cái cuống của nó còn tươi nó không có bị héo. Còn cái trái bưởi vàng to hơn thì cái phần cuống nó héo. Có thể là cái trái bưởi nó hái lâu quá, chứ không phải nó chín tự nhiên. Cái vỏ bưởi này nó cũng không có được mỏng giống như là mong đợi, nhưng dẫu sao thì nó vẫn tốt hơn. Để bây giờ mình sẽ cắt nó ra làm đôi, anh chị mình xem cái ruột bên trong nha. Tách nó ra mà nó rất là chắc. Và những cái múi bưởi bên trong nó rất là tươi và nó mọng nước như vậy, là cái trái bưởi này nó được chín tự nhiên. Anh chị mình có thể nghe được cái tiếng mà Việt Nguyễn tách cái trái bưởi ra nè, nó sột soạt luôn. Nó rất là tươi cho nên là mình tách ra nó còn sột soạt như vậy. Nếu mà nó chín héo là mình tách ra nó không có sột soạt vậy đâu. Để bây giờ mình sẽ tách một múi ra, mình ăn thử trước coi nó có ngọt không nha. Chứ theo mình thấy là cái trái bưởi này nó sẽ rất là ngọt. Và đúng y chóc luôn, cái trái bưởi này nó mọng nước mà nó rất là ngọt luôn. Nó không có một cái vị chua, ngọt ngay ăn rất là ngon. Để bây giờ mình sẽ tách cái trái thứ hai. Trong hai trái thì cái trái này nó đẹp hơn nhiều. Đẹp hơn nhiều mà cái vỏ nó quá trời dày luôn. Cái vỏ dày cui luôn. Anh chị mình thấy không? Việt Nguyễn cắt sâu vô như vậy mà cũng chưa có tới cái phần thịt của trái bưởi nữa. Vỏ quá trời dày luôn.
Trước tiên mà thấy cái vỏ dày á là thấy không ngon rồi. Còn cái vị có ngọt hay không nữa thì hên xui. Để chờ coi làm sao. Cũng như lúc đầu Việt Nguyễn có nói á, là cái trái bưởi chua mình sẽ biến nó thành cái trái bưởi ngọt. Thì có một cái lần đó, có một cái người chị á, nó cho những cái trái bưởi mà chị cúng á, xong rồi cái Việt Nguyễn gọt ra, nó chua quá chừng luôn, cái ăn không có được, mà bỏ thì tiếc. Cái mình cũng lột cái vỏ ra y như trái bưởi này nè, rồi mới cho nó vô trong cái ngăn mát tủ lạnh. Lý do là mình cho nguyên một trái á, thì nó sẽ chiếm cái diện tích. Mình lột ra như vậy á, thì nó sẽ không có chiếm diện tích. Mà trước kia, cái nhà mình đang ở hiện nay ở Thủ Đức á, là chỉ ở có một mình thôi. Lúc đó là chưa có lập gia đình, nên tung tăng ở bên ngoài, ít có khi về nhà lắm. Rồi cái đi làm, nó lâu lâu mới về cái nhà Thủ Đức này một lần. Cái gọt mấy trái bưởi xong, cho vô ngăn mát tủ lạnh, quất luôn một lèo, 20 ngày sau mới quay về. Khi quay về á, lấy mấy trái bưởi ra, mình tưởng đâu là nó hư rồi chứ. Ai về cái vỏ bên ngoài á, nó khô giống như giấy vậy đó. Mà gọt ra, ăn nó quá trời ngọt luôn. Và từ đó là Việt Nguyễn hay làm liên tục cái cách này lắm. Mỗi lần như vậy á, khi mình lấy ra ăn á, nó rất là ngọt. Cái trái bưởi nếu mình tách ra mà mình ăn không hết á, mình để bên ngoài hoặc là mình cho vô tủ lạnh á, 1-2 hôm là nó bị hôi ê. Nhưng mà mình để nguyên một trái như vậy, mỗi lần mình ăn á, mình cứ tách ra từng múi á, là bảo đảm nó không có bị hư. Như cái trái đầu tiên mà mình tách ra mình ăn, cái phần múi này nè, mình tách ra luôn. Mình sẽ lấy ra mình ăn trước. Cái phần còn lại này á, mình sẽ cho vô ngăn mát tủ lạnh. Mình để trong ngăn mát tủ lạnh á, 3-4 ngày hay là 1-2 tuần gì á, nó cũng không có vấn đề gì hết, nó không có bị hư. Còn mình tách ra mình để bên ngoài á, là 2-3 hôm là nó hôi ê, mình sẽ bỏ không có ăn được, rất là phí. Khi mình cho vô tủ lạnh á, mình cứ để y thinh như vậy, mình không cần bọc kín lại. Khi mình bọc kín á, là trái bưởi nó sẽ bị ra nước và nó sẽ dễ bị hư. Và cái trái bưởi này á, mình cho vào ngăn mát tủ lạnh, mình để được 3 ngày rồi. Cái phần vỏ bên ngoài á, nó cũng khô, nhưng mà nó chưa có được khô lắm. Nếu như mình cắt mà nó bị phạm thịt như vậy á, thì cái muối ngay chỗ này nè, nó sẽ dễ bị hôi ê. Giờ mình sẽ tách ngay cái vị trí này, mình lấy ra. Mình sẽ ăn trước cái chỗ mà mình phạm cái muối bưởi á. Cái trái này Việt Nguyễn thấy nó bị héo hay sao á, không biết nó có ngọt không nữa. Để gọt xong rồi mình ăn thử coi nó có ngọt không. Bưởi mà mình lột vỏ xong mình cho vô ngăn mát tủ lạnh mình để á. Lúc này cái phần vỏ bên ngoài á, nó khô như giấy vậy đó. Mình tách ra cái một nó rất là dễ. Lúc nào mà anh chị mình mua cái trái bưởi lỡ nó bị chua á, mình cứ lột cái vỏ xong, mình cho vô ngăn mát tủ lạnh, mình để một thời gian. Khi lấy ra ăn nó sẽ rất là ngọt. Anh chị mình cứ thử đi. Nếu như nó đúng như Việt Nguyễn nói á, thì cho Việt Nguyễn biết chứ nha, bằng cách là bình luận bên dưới. Để bây giờ mình sẽ ăn thử nó coi nó có ngọt không. Cái vị nó không được ngọt và nó cũng không có được tươi. Nó có một cái vị ngọt lạ lạ giống như là bưởi héo vậy đó. Nói chung là nó không được ngon như là cái trái bưởi nhỏ lúc đầu mà Việt Nguyễn chia sẻ. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ làm sao để biết được cách chọn bưởi ngon. Đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.